Đâu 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 đâu. Đâu à? Đi à? Đi. Đâu đâu? Tắm nè con. Tắm nha, bữa nay mẹ chấm cho con nghe đâu ơi, đi ơi. Gái. Nụ ơi, Nụ ơi, đi, đây là con gái đây đi. Ôi, đây, gái, mẹ ơi, mẹ tắm cho nha. Ủa, trâu, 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 trâu. À, tắm nha con, tắm cho sạch nha. Tắm xà bông thơm nha. Con lạnh cho con. Ôi con. Anh kia là gì? Anh kia bỏ lên. Gì không nổi. La quá à. Hai con tắm, con này con kia la. No, chà mẹ xíu. Mát quá. Đúng rồi, trời ơi, trời ơi, trời ơi. Má không gái? Gái có mẹ không má không? Má không con? Ô, khét quá. Tắm sạch mà. Vô hồ mặt hai con được luôn. Để tắm luôn kìa. Đây con xong mà chờ mẹ xíu nha. Để mẹ tắm chai cái là mẹ. Ý, hàng chai đi tắm nè con. Trời ơi là quá. Rồi. Tắm sao rồi la. Mẹ cưng. Ờ mẹ cưng cục vàng. Ờ mẹ cưng. Sạch bông được dơ chứ. Từ tắm tới con cái gì đâu mà con la dữ vậy con trai. Trai ơi, trai nu nu ơi. Gái tắm được cho gái tắm nước chứ con. Con trai con phải tắm sao chứ con trai. Nhắm mắt lại nghe đi xà bông nha con. Xuống bơi luôn, xuống bơi luôn. Xuống bơi luôn trời. Xuống bơi luôn. Xuống bơi luôn. Mẹ ơi, con chưa biết bơi đâu. Để mời mẹ tập cho con bơi nha. Mai làm clip cho nó bơi. Thấy hương không? Thấy hương không? Từ từ, mẹ tắm cho. Mẹ sợ anh đi xong mẹ tắm cho con. Chứ con trai phải nhường cho em chứ con. Rồi lên vào. Lạnh luôn. Cô
lâu rồi cháy chứ. Ôi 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 lạc tắm cho con, mát mà con trai. Đói như vậy để mẹ tắm. Xong rồi mẹ cho bú nha. Rồi. Đây, tới Nu Nu đi. Nu Nu đây rồi người ơi. La quá. Nu Nu tắm nó sao nó la quá. Trai hung dữ lắm á. Thôi con. Mẹ tắm mát. Đứa mặt đây ơi, đứa mặt cưng ơi. Trời ơi là sao vậy con? Trời, mỗi lần tắm sau là la vậy đó. Ơi, mẹ lao nè, mặc mặc đồ cho con nghe. Rồi. Cho bố bú nha. Đây đồ của Nu Nu đây. Đây. Trời ơi, đẹp quá. Mặc đồ vô nè, đi chơi nè. Mặc đồ đi chơi nha con. Thôi, trai đừng không giữ mẹ không cưng. Trời ơi, trai không giữ. Thôi, trai đừng không giữ. Thôi, trai. Thôi, đừng không giữ. Mặc đồ vô. Đây, mình mặc đồ đi cho con nè. Thôi, chơi cưng, chơi chân. Ừ, mai mốt mẹ tắm con trước nha. Thấy không dữ. Giận. Thôi, giận rồi. Chơi cưng giận rồi. Thôi, nè.